gia đình Cathy xin chào gia đình Teddy, chào cả nhà. No, look that way. Okay, no, that way. Teddy ơi, dì Lam, dì John và chị Cathy chúc cho Teddy thêm một tuổi mới mau ăn chóng lớn, luôn luôn khỏe mạnh và lúc nào cũng vâng lời ông bà ba mẹ. Dì Dương thương Teddy rất nhiều. Con chúc cho ba má thêm một năm mới đầy nhiều sức khỏe, tinh thần luôn lạc quan, và luôn sống mạnh khỏe với con với cháu. Anh chị chúc cho em Bo học hành giỏi giang, mau thành đạt và trở về cùng với gia đình. Chúc cho em Anh và cô Yến một năm mới luôn thành công với những dự định của mình. Và chúc cho gia đình nhỏ của hai em luôn tràn ngập tiếng cười. Chúc cho họ hàng nội ngoại, cô dì chú bác, Suya một năm an khang thịnh vượng, tấn tài tấn lộc. Và hy vọng là xuân sang năm nay sẽ được ở nhà đón Tết cùng với gia đình. Tụi con yêu cả nhà nhiều lắm. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Xin chúc mừng năm mới cho tụi.